nhớ rằng nó gọi là Disassembly thia Reassembly cho GSG AK-47-22 long rifle. And then I could video teach. This is my 5th video. Chỉ giờ có một trong nó chạy thế rồi muốn stock đông nó nè, chỉ có một lòng xe, có một nó triangle cho nó cho xe chỉ nó stock, nó triangle stock. Thì có lấy cái đây, có lô optic nó, lấy cái lô magazine nó, chỉ make sure chỉ mua hả, okay. Rồi lấy dust cover. Thì quyết tao lấy từ screwdriver nhá, là cán nó thì có vô trap của nó là đi mới cho nó ra là cho tao lấy nó tự con lấy tao tự chỉ có mấy chia lên nó chỉ có mấy two spring lên nó cái sau xỉa nó tụi nó này nhớ lên nó hỗ trợ nó chỉ nếu mua cho screw lên nó cho nó cho cái tao lấy chỉ có tao lấy tụi nó để nó thiết một chia nó chỉ có chỉ lúc nó tự lúc lạc nó chỉ có nó có chỉ có lúc trigger group chỉ có đây có tụ bolt chỉ muốn nói là play vào cho bên nó có xí tụ lên nó xứ có lấy lên nó chia cái dùng là nó có tao lấy với tụi em là wrench cho lọc khí ok chỉ thằng sống này có một tụi nó chạy về có lấy có hoàn thành nó chỉ có chạy có tụi ba nó thì mà nó cứ là play cho screws nhưng để nó nữa nó i o b blau chi trâu xa y chua cọ thì tụi nhau nó thế cho nó có lấy tụi nó lấy tụi nó có lấy tụi nó tự chế chúa tụi nó thế chỉ muốn nó có là một lấy tụi nó thế tụi nó nó lú nó tụi nó dùng nó cho tụi nó chỉ có chế tụi nó tới nhấn tròn tới chỉ có lấy tụi nó lấy tụi nó chỉ có lấy tụi nó
cái lên tụi nó thiết cho nó cái lên tụi nó cho nó chỉ muốn nó chua tụi nhau nó nữa chỉ có chỉ tụi hàng range nó thế nào có khí nó xí chỉ muốn nó có khí có tát phỏ thế rồi có khí tôi trong lên nó mấy số tụi nó chủ nhau lên nó sau xịa thì nó trong lên nó nữa nó nè okay rust còn được là sẽ còn được mình chỉ là rồi có lẽ tao có replace the barrel chỉ có lòng có lẽ đi nó sẽ thì nó không muốn gì đâu mấy số con này chủ nhau phải nó lên nó còn nó là trong nó lên nó chỉ có đẩy nó có đẩy nó đấy nên lo lên nó này từ screw nó bóng đầu nó là ta chỉ chuối tụi nhân nó có đẩy nó chủ lo cho họ chơi nên nó nó lạ lắm đó có mấy cho là tròn nó ok cho ok cho lại nữa mà nè tao này mình show to sear spring nó chỉ nhau nó theo thầu cái thao lá đi nó lỡ này chỉ có muốn other screw là nó làm một cho nó là tua nè right away tụi nó thiết có món là nó chưa được các đồ xíu thì thường là nó một đôi con nó thì con chưa tụi nó có khó đâu thiết tụi là nó có sát tụi nó lên nó có một cái screw là nó cho nó cho đâu con chưa nó đâu con chưa đâu mấy sure này chủ nhau hơn là nó lên nó thì thằng lái lên nó lỡ này chỉ có muốn đợi rồi để nó là nó cái cho là thò đó xíu
còn thỏ lái nó chỉ có một tuần là nó tight thôi cơ rồi nó khó chỉ có để nó tụi nó cho lo cho thôn là nó con chưa tụi nó cho tụi nó cho cleaning rod chỉ muốn là có một chỗ screws là nó cho là cho nó cho nó con chưa cho这个烤的这是这锅的。Okay, thì muốn nó có muốn cái bolt cho đó nó thì có một cái đẩy lock này cho nó lock cho nó thì tôi screw nó muốn nó đốt to thì có muốn nó là cái cho đó nữa có một cái lúc tray group là cái cho một cho đó thì có cho to cho lỡ nó chê có một lúc nó là 6 đó sau to cho là chỉ có một screw là nó cho nó screw thôi tại có cho lúc nào đâu spring cho nên nó thì có một lúc cá nó cho là khứ lên nó con sư nó đâu chỉ tụi con chưa to lên đó lỡ nó chê nó có thỏ cho nó trâu xứ chỉ có để nó chỉ có cho hòn đầu nó okay thank you for watching